cha chòm thủng hết hả lông sắp không mày lông sắp á trời tủ cha lông sắp không mày thấy mót cục cục đầu tiên lông sắpเป็นgì ấy mà bao một chẳng những mà hiến ấy mình tung sập cái này tung sập lông bao cái này thọt bột vào đó này xuống rồi lưng nữa mà nó ở đây đã khổ nó hộp đấy lưng này cái này đánh lưng đó chuông khòn chật chật nè và con số đi con số đi chặt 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 thong không bao giờ mà chuông khòn à cho mua đó hỉ từ tiếng mà bao nó đi nhắm nhắm lâu xem chăm con bao mấy anh thì mình vừa một ngồi thôi ai bơi tí ai công ty thì càng chi câu như vậy ai bao ôm mưa tấn cái đấy nhắm đi tao rồi បាទបងប្អូនពស់ថ្លាន់វាចូលដៃឥឡូវខ្ញុំលេងវាបាទវាចូលដៃគីឥឡូវខ្ញុំលេងវាបងប្អូននេះបាទនេះទៅចុះហើយសុកបាយទៅបងប្អូន